of this assembly and all living beings. Please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss, and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung kính đại đức tận tình, vì thứ pháp vui bậc nhập biết chúng sanh. In tiếng kiều pháp luân nhau đạo ngỡ mộng, như á liêu chân tự ly khổ đắc lạc, tớ chứng vô sanh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Sa Thô Su Che Do Ye Ơ La Hơ Đi Sam Yo Sam Pu To Xie. Nam mô Tát Đạc Tha Tô Ya Ya Ra A Ra A De Tam Yo Tam Bồ Đà Toa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom thus come one's true and actual meaning. Vô thượng thâm thâm vi diệu phá bá thiên vạn kiếp năng tao ngộ, ngã kim kiên vắc đắc thọ trì, nguyện dạy Như Lai chân thật nghiệm. Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shen Hoa, Venerable Shunis, all good advisors, Amitofo. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô, kính thưa quý vị thiện tri thức, A Di Đà Phật. Oops, wrong one. Okay. We are on slide 334 of the Sutra. Out of focus. We need to get less light somehow. Yeah, I think that window, that door needs to be shut because it's too much light. Okay. Better? Yes. The shiny is kind of hard to see, huh? Maybe I change it to a different color. It's too much work. Okay. Yeah. To lighter or something. When you change the background, though, the whole scheme changes. So it's a lot of work. Buddha mind. Tâm Phật. The sutra mentions about anger and malice. Kinh nói về cái giận hại. They happen to be the most virulent afflictions. Mấy cái loại phiền não này rất là sâu độc. When you have anger and malice, khi mà có cái tâm giận hại, you aim to harm living beings. Là tâm mình muốn hại chúng sanh. Originally, the Buddha mind and the living being mind are interconnected.
lúc mà nguyên thủy á, căn bản á, thì cái tâm của Phật với tâm của chúng sanh là có liên hệ với nhau, rất mật thiết với nhau. When afflictions arise, một khi mà cái phiền não nó nhảy lên, okay, then we are cut off from the Buddha's mind. Thì lúc đó cái tâm mình nó bị xa cách cái tâm của Phật, mất cái sự liên hệ đi. In fact, so it's a terrible thing that could happen to yourself. Thì một khi mà tâm mình mà bị cắt đi from cái tâm, với cái tâm của Phật, thì mình thiếu sự sáng suốt. We lose the clarity of mind. We lose all the inherent powers we have. Okay. Mình mất cái sự sáng suốt, mất cái thần thông, mất những cái khả năng mình có mà Phật có. Okay. Therefore, afflictions is a terrible thing. And cái phiền não nó tai hại dễ sợ. When you guys think, people think in terms of sicknesses and bad things, but at the subtle level, affliction is the worst. Quý vị cứ lo sợ về cái bệnh hoạn, lo sợ về cái tai họa như thiệt ai. Cái mà trước những cái tai họa, cái phiền não, cái bệnh hoạn đó, cái phiền não nó đem tới cái tai họa, phiền não nó đem tới cái bệnh hoạn. You guys don't realize that afflictions bring about sicknesses. Afflictions bring about calamities, disasters. In particular, when you engage in anger, nhất là khi mà cái tâm mình mà có sự sân hận lên, nearly obstructions doors open. Một triệu cái chướng ngại, cửa chướng ngại nó mở tung ra. Anger is a very, very detrimental state of mind. Cái sự sân hận đó là cái mà cái cảnh giới của cái tâm đó rất là tai hại. Okay. Tại vì một khi mình giận lên, đủ mấy chuyện đều không như ý. Because once an angry mind arises, nothing is like as you wish. Isn't that true? Anyone have that experience? Có ai có những cái cảnh giới như vậy không? Okay. Once you angry, everything goes down here. Một khi mình giận một cái rồi là cái gì cũng bể, cái gì cũng hư. Đúng không? Quý vị có thấy như vậy? Okay. So why you keep on indulging in anger? Tại sao mình cứ giận hoài? We can't help it. Mình giận hoài tại nhiều khi mình thiếu tự chủ. Okay. So be it as it may. Mặc dù mình thiếu tự chủ này, nhưng phải nhớ rằng một khi mình cảnh thức rằng là mình đang giận, mình chặt nó ngay lập tức. Therefore, even though you get angry because of lack of self-control, but the moment you're aware of your anger, you should learn to cut it off as soon as possible. Tập cái công phu của nó, that's what the công phu is. Công phu đó, khi mình giận, mình biết mình giận, mình tìm cách mình chặt cái lưỡi giận ngay lập tức. Mới gọi là có công phu. Alright. Questions? Thắc mắc gì không? And the sutra says that you should bring the mind should be undefiled and non-turbid without thoughts of anger and malice towards all sentient beings. It should cherish thoughts of benevolence, peace, kindness, compassion, joy, renunciation, and equanimity. Thành kinh nói là trong sinh tâm vô cấu trược, tâm vô giận hại. Đối với tất cả loài hữu tình phải khởi tâm lợi ích an lạc, tâm từ bi hỷ xả và bình đẳng. This is an important part of the sutra, the section of the sutra. The sutra mentions about the four unlimited minds of kindness, compassion, joy, and renunciation. Đừng nói về bốn cái tứ vô lượng tâm. Okay, this is the essence of Mahayana. Đây là đại thừa, đây là cái tinh thần đại thừa này cái gì? Okay, it's called four limitless minds. Đây là vô lượng, tâm vô lượng. Also called four boundless, vô giới hạn minds, or the four minds of equanimity, hoặc là bốn cái tâm bình đẳng. Okay.
You're on slide 336. Let's talk about these four mindsets. Bốn cái loại tâm này là gì? Nói tí. First of all, you start out always the order is very important. Cái thứ tự nó quan trọng dễ sợ lắm quý vị. Okay. I remember when I was younger, I was a toddler following my grandmother. Lúc mà tôi còn trẻ, còn con nít, chưa 10 tuổi nữa, thì đi theo bà nội, ở với bà nội, bà nội Bắc. Bà nội nói là bà nội ở riêng với gia đình, thành ra bà bắt thằng cháu để chơi với bà và đỡ cô đơn. My grandmother used to be living by herself, away from my parents, and my father was her only son. So since she lived away from her son, she chose me because I looked just like my father. I resembled my father, like a drop of water back then, so that to keep her company. And my grandmother is uneducated. Bà nội tôi là vô thất học, vô học thức, không học gì. And so she gets angry very easily. Bà tính bà nóng dễ sợ. Okay. And I still remember everything, but she's a very devout Buddhist. Vì bà là tin, bà là Phật tử. Không biết Phật pháp là gì, bà biết một chuyện thôi. He only knows one dharma about Buddhism. Yeah. Every time she gets angry, mỗi lần bà nổi giận lên đó, she has a terrible temper. Bà nóng dễ sợ lắm. Bà giận lên một cái là bà hành hạ đệ tớ này. bà tâm là bà hại người ta. Yeah. When she gets angry, she can kill. Especially she was very, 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 very cruel towards the higher help. Nhất là mấy người ở giúp đó, bà ác dễ sợ. Bà giận lên rồi, bà không vừa ý một cái là bà hành hạ người ta, bà dữ dễ sợ. And every time she realized she became angry, she got out of control, mỗi lần mà bà giận dữ đến độ bà thấy bà sợ luôn, mặt bà dữ dễ sợ luôn. Just like mine, khi mà when I was very angry, I inherited all that. Tôi hưởng mấy cái đó là tôi hưởng mấy cái đó hết. She realized she's angry. She kept on saying, wait, no, I don't want this. No, this is not Buddhist. Bà biết bà giận một cái, bà biết bà hết từ dụ một cái, bà cái này không phải là Phật, cái này không phải là Phật tử phải được như vậy. So he said, từ bi sa. He says, kindness, compassion, joy, inertia. Kindness, compassion, joy, inertia. Kindness, compassion, joy. It becomes a mantra for her. These four minds. That's how she calmed down. Vậy bà bớt giận. Dễ sợ không? Nó giống như cái chú vậy luôn. Bà chỉ biết nói từ bi hít sao, từ bi hít sao, từ bi hít sao, từ bi hít sao, and she calmed down. It really works. Isn't it amazing, that knowledge? Okay? So it starts first with kindness. Okay? Thứ tự nó quan trọng. Đầu tiên hết là cái tâm từ. It's a starting point of all Mahayana folks. Quý vị tu Phật pháp phải biết cái tâm đầu tiên mà phải tu là tâm từ. Okay. What is kindness? Kindness is, by definition, kindness is to give joy. Tâm từ là gì? Tâm từ là tâm và cho cái vui cho người khác. Đem lại cái vui cho người ta. Okay. Now, does it say you bring joy to yourself? Có phải cái tâm từ là tâm mình tự đem vui tới cho mình không? Tâm từ đem vui cho người khác. You give joy to others. That's the starting point. Bắt đầu tu là phải như vậy. Quý vị suy nghĩ lại coi. Cái xã hội này á là người ta đề cao là đi truy cầu cái hạnh phúc của mình chứ gì. This
our civilization is based on the pursuit of happiness, right? Our culture is based on the pursuit of happiness, right? Now, Mahayana is also based on the pursuit of happiness. Như trong cái Đại Thừa cũng là truy cầu cái hạnh phúc, được hạnh phúc của người khác. But it's the happiness of others, not yourself. Slight distinction, khác là tí xíu vậy thôi. Okay? Isn't it fascinating? Just off a little bit of one. Chặt có một thôi. Just like, since I can't hold it much longer anymore. Giống như tôi nói cái gì, cái pháp nó là tí xíu thôi, là tự nhiên tu nó trật ra khỏi. For example, the Vietnamese, chẳng như quý vị biết không, mấy chùa Việt Nam mình đó, cái bàn thờ mà thấp. 1, 2, 3, 4. Cái bàn thờ thấp không? Okay? The Chinese altar is higher. Why is that? Là tí xíu thôi, cái bàn thờ bên Tàu nó cao hơn thì. The altar. Yeah, the altar. Right there. Right here. All the altars are low. The Vietnamese temple, they're low. The Chinese temple, they're higher. Why is that? The Dharma is that the sutras and the images should be higher, so that you look up to it, you don't look down. That's subtlety. So whenever you look at the sutra or you look at the images, you're always looking up, never down. Tại sao như vậy? Bên Tàu ta cái pháp đó, bên Phật pháp đó, là khi mình nhìn kinh, mình nhìn tượng đó, hình tượng đó, mình nhìn lên nhưng mình nhìn xuống. Mấy chùa Việt Nam mình trật tí xíu, là tí xíu. See that? So what happened is that the people who don't understand Buddhism, they walk in there and they look down on our images. Big difference, right? You go to a church, you look up to an image of Jesus or God. Bởi vì những người mà không hiểu Phật pháp á, ta vào cái chùa mình á, chùa Việt Nam á, ta nhìn xuống, nhìn với Phật Bồ Tát ta nhìn xuống. Còn người ta vào cái nhà thờ thì nhìn lên, nhìn tượng Thiên Chúa, nhìn Giêsu thì nhìn lên. Đấy là tí xíu. So we create that mindset of people looking down on our images that we try to avoid. There must be a reason for it to be at that height. What was the original reason for that? You save some wood. Save labor and wood. Yeah. Tại sao thấp hơn như vậy? Nó hỏi. Thấp hơn là tại vì đỡ tốn gỗ, đỡ tốn công. It's not any nicer looking. Cô thấy là cái Phật pháp mình cũng là hoài cứ đi cái sai. So what happened in Vietnamese Buddhism? They off a little bit here, a hair here, a hair there. We're so far away from what Buddhism really is, Mahayana really is. Nó là thoái à. Okay, now I'm offending a lot of Vietnamese monks and nuns, a lot of Vietnamese, but I apologize. Okay, tôi đang xúc phạm những người Việt Nam tu sĩ kiểu như tại gia nhiều lắm. Because it has to be said. Cái này phải nói cho biết. Không tu mà không để ý mấy cái lệch như vậy là gì trật được. If you don't pay attention to the small things that you're off, you end up so far away from in the end. Okay? So anyway, same thing here, going back to happiness. Nó bây giờ nói mình hơi đánh lạc trở lại về tài chính, về cái tâm từ. Nhớ không? Mình á, người thường á, người ta tìm cái hạnh phúc cho chính mình. Phật tử của mình là tìm hạnh phúc, mình giúp, mình cho người ta có hạnh phúc. So ordinary people seek after their own personal happiness. The true Mahayana Buddhists, okay, cultivate
to give joy to others. Big difference. Thấy khác không? Thấy bên cái người thông thường người ta lệch không? Nó cũng lệch không? See, the ordinary people are also off, just as well. This is why you ordinary people cannot know true happiness. Chính vì vậy, người thông thường, người thường dân, người ta không hiểu hạnh phúc là cái gì, chân thật là cái gì hết. Any questions, comments, disagreement? Ai không đồng ý không? I just went out and them saying, you guys don't know how to be happy. Tôi mới nói với quý vị là quý vị không biết cái phương pháp để mà đạt hạnh phúc. If you spend your life seeking to fulfill your own personal happiness, you never know true happiness. Tại nếu quý vị để cuộc đời quý vị mà để đeo đuổi cái hạnh phúc của mình thôi, quý vị sẽ không bao giờ biết hạnh phúc chân thật là cái gì. Muốn biết hạnh phúc chân thật là phải biết đem hạnh phúc tới cho người ta. If you want to know true happiness, you need to learn how to bring happiness and joy to others. That is the key. Questions, comments? Are you awake? Okay. That's what kindness is. Kindness is that your mindset is inclined to give joy to others. Cái tâm từ là cái tâm mà mình muốn đem lại cái vui, cái sung sướng, cái vui vẻ cho cuộc đời người ta. Gọi là từ. It's a kindness, you bring kindness, especially to the people with whom you have no conditions, no affinity whatsoever. Nhất mình đem lại hạnh phúc vui vẻ cho những người mà đối với mình không có cái duyên, không có duyên với mình. Okay? Meaning, you bring happiness to strangers. Có nghĩa mình đem cái vui, cái hạnh phúc cho những người xa lạ, người dân nước lạ. You bring happiness, bring joy to your own enemies. Đem cái hạnh phúc, cái vui vẻ tới ngay cái người kẻ thù của mình luôn. That is kindness. Đó là tâm từ. Can you do that? You can't. Đâu có được đâu. No. Come on, you cannot possibly think of giving joy, bringing joy to the person you love so much, like your mother-in-law. Quý vị làm đâu có được đâu phải không? Thì thật là quý vị nghĩ chứ coi, làm sao mà mình sắp tới đem lại cái vui vẻ hạnh phúc cho những người mình ghét đắng, chẳng hạn như bà già vợ vậy đó. Bà nó ghét đắng bà, làm sao mà đem vui vẻ cho bà được, đúng không? Cách nào làm được hết đó. Chứ cô có bị vào vấn đề đó không? Bây giờ vợ gật đầu, she had that problem too. Mother-in-law problem too. Big Shuni. Cái gì cũng hết. Tệ hết. She agreed with everything today. Với chồng người nào? Cái cách nào mà chịu đó, chết thôi chứ cách nào chết bỏ thôi chứ không cách nào làm cho vui đấy. She said, yeah, in principle, sounds good, but it's not easy to bring joy, to bring yourself, to force yourself to bring joy to someone you hate. I say, I'd rather die. I don't know about you, I'd rather die than do that. Right? No? Okay. So, but
But what wisdom is there in such an attitude? Cái huệ gì ở trong đó? Tại sao người ghét cái đắng mà phải đem cái sự vui vẻ cho cuộc đời vậy đó? Có cái gì mà có huệ, cái gì có vẻ mà thông minh ở trong đó, và có tuệ giác ở trong đó. So what's so wise about that? Yeah. Not necessarily. Try to be kind to me, see what happens. You give to them, they take. You know, I remember, Janice, she keeps on giving to this girl here, and she keeps giving her. She, can you give me more? Can you give me more? Give me more. You know, it's like it's never enough. I laugh and say, yeah, keep on giving. Because tại sao như vậy? Có người học trò đệ tử tôi nó cứ cho người ta, cái bố thí người ta hỏi, mà cái người kia, người đối tượng nó cứ lấy thôi, cho không biết, cho cứ đòi, cứ một cái đòi thêm, giúp tôi thêm đi, giúp tôi thêm đi, rồi cái học trò tôi nó cho thêm. So what's so wise about it? Có gì hay vậy đó? Too advanced, branding use. It sounds good, but I don't buy it. Okay. Cái ngã, cái nói về cái ngã, nên mình giúp như vậy mình chinh phục được cái ngã của mình. Tôi nói thái độ tôi này nó xa quá, cái ngã tôi nó lớn, đừng nói chuyện, đừng đụng ngã tôi. Don't touch myself yet, okay? You don't touch myself. I don't like it. Đừng đụng ngã tôi tôi không thích. Okay. Nhưng có cái lời ngay lập tức này. I tell you one immediate benefit you don't realize. Yeah. Well, if you look at it karmically, it's got to be a good thing. Because if you do the opposite, you're creating more trouble for yourself. Mm-hmm. That's right. At least you're adding fuel to the fire. If they hate you and you're nice to them, they find it hard to keep on hating you. They may not stop hating you, but they find it hard to increase the hatred. Let me translate that, because there's some wisdom in here. Are you Buddhist? No. See, the Buddhists don't get it. Ông người Mỹ ông nói rằng là cái lời đầu tiên hết á, okay, là người ta bớt giận. Thì tôi nói đúng, người ta đang hận thù mình, thì nếu như người ta hận thù mình, ta ghét mình, ghét cay ghét đắng mình tới mình tử tế người ta, mình cho người ta cái vui vẻ, thì người ta càng khó hận thêm, đúng không? Thì cái lời đầu tiên mình nghe rồi đó là không thêm, không bị tai họa thêm. So you are not increasing your losses, your destruction. Remember, they're angry, they bent on inflicting destruction on you. Nhớ khi người ta giận có người ta đang cố hại mình, đang phá mình gì, thì người ta đâu muốn phá thêm nữa. Thành cái lời đầu tiên. Okay, what else? Suffocate with no kindness. Right? It's not English. What's suffocating in kindness? Ông nói là bên Anh á, bên nước Anh người ta nói là giết người ta với cái từ lòng từ. Tôi nói ở đây ấy, có là gọi là con này là bóp mũi người ta với cái lòng từ. Okay? What's suffocating with kindness? Is it here? I think so, no? Or is it Vietnamese? You know, the Vietnamese, they have pretty good wisdom. The Asian wisdom is pretty good. I'm so here and there that I don't know where my sources come from anymore. But you suffocate them with kindness, right? Yeah. You suffocate them so they cannot resist you anymore. They cannot fight you anymore. Mình làm người ta nghẹt thở với cái lòng tâm mình, có nghĩa là sao? Người ta thở mà ta không thể nào mình đấu mình được nữa.
That's kindness. What kindness can do to people. Say something that's kind of like Huh? French? Powerful. Yeah, something like that. Yeah, you suffocate them. Yeah, so it's Vietnamese. See, I still haven't forgotten my Vietnamese roots. Okay, so you suffocate them with kindness. Okay, because suffocation invokes the image of someone lacking air, and therefore they cannot fight you anymore. They cannot put up resistance anymore. It's so important. It's so subtle right there. Vì thấy nhẹ nhàng, thấy gì dễ sợ, mình tử tế với người ta, mình đem người ta sự vui vẻ, ta bỗng nhiên người ta bị mình siết. But there's even a more subtle something you wouldn't even think of. Cái này quý vị không nghĩ tới đâu. Là sao? Muốn trăm hả? Bữa nay không có 100 đâu. Tuần trước suýt mất 100, không biết không? Có người sắp nói ra trả lời, tôi sợ tôi phải trả lời trước. Yeah. Có một người bạn á, hai người mà nó ưa xích mích lắm, thấy không? Xích mích tới hai người không có nói chuyện. Tới sau cái cô này là cô nghĩ là bây giờ mình tu hành là mình phải có cái tinh tự. Này cô nghĩ như vậy, một thời gian hai người không có nói chuyện. Rồi tới một sau này cái cô này cô nghĩ là thôi mình tu hành mình không có nên gắn những cái sân hận với người ta nữa. Thì cái cô này cô chạy đi, cô thấy đi chùa đó, đi gặp cái cổ kêu rồi cũng vui vẻ. Biết cái cô kia có trả lời sao? Ủa bây giờ mày biết tôi tốt rồi hả? Này là tôi nói cái chuyện cũng đúng hết trơn. Bữa nay mày chứng là cái chuyện tôi nói đúng. Bữa nay này kêu họ cái này kêu. Cô kia có nói cho nghe vậy cô tức quá chứ. Cũng từ đi cũng từ không được. Vậy nhặn đi. Cô nói trước mặt luôn đó. Trời bữa nay mày biết tôi tốt rồi. Nói cái chuyện gì cũng phải hết trơn. Bữa nay mày chia tay. Cái này cũng nghe tức quá mày mai đi hả? Chào cổ. Cái mặt nói đi tôi khóc. Quý vị ha. Don't phải là vậy. She says the two people a great argument, and two ladies. What else? Who else? And one of them is a Buddhist, and she said they both go to the temples, Buddhist temples, and one of them said, "I'm Buddhist, therefore I should cultivate the mind of kindness. So I should be kind to her." So she sees the other gal at the temple, and she comes over and she nods, and, "Oh, you're so right, yeah, you look so wonderful today." And the other one says, "What are you doing? So you trying to pull a leg or something?" And so this woman, the woman who was trying to be kind, was so mad. I said, I'm trying to be kind and she won't even let me. So the next time around, next day she sees her at the temple, she looks the other way. There's so much for kindness. There's a reason why you want to be kind. Lý do mà quý vị phải cần học cái pháp từ này, tại nó rất quan trọng. Okay. I will tell you an anecdote. Tôi kể cái chuyện cái kinh nghiệm cá nhân tôi này. Cái này nó xảy ra lúc mà tôi còn trẻ, mà tôi không biết tu gì hết, không biết Phật pháp gì hết. Hồi trước tôi là vừa ngạo, vừa tham tiền, vừa tham, vừa sân, vừa si, vừa dâm, vừa đủ thứ hết. Tầm bậy, rất tầm bậy. And back then I was icky. I was defiled, lots of defilements. Okay. I still have a lot of defilements. It hasn't changed much, but at least I'm a monk now. Bây giờ thì vẫn còn cái ô uế vẫn đầy hết, nhưng để nhất bây giờ mặc áo xuất gia thì mình còn biết khổ thẹn. Back then I didn't know shame or remorse. Hồi đó không biết khổ thẹn là gì hết. Anyway, back then, in 1993, 1994, hồi 1993 hoặc 94 gì đó, tôi không nhớ nữa. There was a Earth Conference in Rio de Janeiro. Anyone remember that? Hồi đó ở bên Rio Janeiro, bên nước Ba Tư, Brazil, có một cái conference, có một cái hội mà về cỏ đất, là hội xanh đó mà, gọi là cứu cỏ đất. Back then was green, the green concept, a green movement. Hồi đó là bắt đầu
có mấy cái phong trào để mà cứu cỏ đất phải bị ô uế, bị phóng uế rồi nó bị hư. Thành ra ở Rio de Janeiro ở dưới Nam Mỹ, cái chỗ đó thơ mộng dễ sợ lắm. There's a conference where the whole world gathered, and they have exhibition and businesses, and I was doing a marketing thing for my company. Hồi đó tôi mới xuống đó, hãng mới gửi xuống đó để mà tham gia tại cái hãng. Hồi đó là cũng làm về cái nghề đó, thành ra họ gửi để làm triển lãm. So my company sent me down there for an exhibit. Okay, I went down there and I loved it. Hồi đó vui lắm, tại vì because you know the one thing that suits me just fine. Okay, hồi đó thích lắm, mà tại sao? Hồi đó mình còn độc thân mà, thành đi chơi đi ra ngoài quốc là thích dễ sợ lắm. What happened is that you eat real well, xuống đó ăn ngon dễ sợ lắm, mà rẻ, ăn rất là rẻ. Okay, ăn ngon nè, rồi phong cảnh đẹp nè. And then they're famous for beaches. Hồi cái Rio Janeiro kiểu đó nổi tiếng nhất là họ mặc mấy cô mặc đồ bikini, mặc thiệt ra mặc áo biển, áo tắm đó, là thiệt ra không phải là áo, chỉ là mặc dây. The string bikinis more like, not bikini, like string bikinis or thong bikinis. Okay, there's a lot of fun to go down there. Hồi đó tôi thích xuống đó là tại vì họ mặc áo mà không phải áo nữa, mà họ mặc cái dây thôi, nhưng mà cái áo là còn có nhiều vải, còn này cái áo nó giống như bằng dây thôi. Nó mỏng bằng cái dây thôi. Hồi đó thành thích xuống đó. And the amazing thing about Rio is that that's what Rio is famous for. Hồi đó là cái chỗ Rio đó nổi tiếng cái đó. But what you guys don't realize is that you have to be there to know what I'm talking about. Is that the Rio women are crazy. Mấy cô ở Rio đó là họ bạo dễ sợ. You know, in Rio, the women go after the men. It's a 50-50. Hồi đó, it's not unlike our culture here, where the women also go after men, but more discreetly. Ở dưới đó, no. Đàn ông là thích nhau là rượt nhau, công khai rượt nhau, rất thoải mái. Okay, không phải như là cái xứ này đàn bà phải giở đò đợi đàn ông tới rượt mới bật đèn lên nọ. But có đúng không? Hả? Sao gật đầu? See what I'm talking about? See the women, there's this double standard. Ở xứ này nó có cái sự hai cái phân biệt khác nhau. Women, you're not supposed to be the chaser. Xứ đây cái văn hóa này, đàn bà không nên là làm thực săn, rồi để đàn ông làm thực săn. Nó đúng và nó hợp. So this culture is like that. The men are supposed to be the chasers, the predators, and the women are supposed to be the victims, right? It's more appealing that way. In Rio, it's an open season for everyone. Ở dưới đó ở Rio Janeiro là đàn ông đàn bà là rượt nhau một cách thoải mái. Bà mà thích đàn ông chạy tới rượt, tới cua trên bờ. Okay. I was down there within the first day. Okay, hồi đó ngày đầu tiên tôi xuống đó, I had two girls lined up immediately. Hồi đó tôi xuống một cái là hai cô tới rượt tôi ngay lập tức. Tôi thích dễ sợ. No, I was single. I was divorced. Free and clear. Hồi đó là mới đi nhì xong, thành thú dễ sợ. So anyway, I have two lined up, and then a third one on the periphery waiting for her turn. They're so aggressive. Okay. Mấy cô gì đó là bạo dễ sợ. So in the evening we went out. We got together with a group of non-profit people. Tôi làm quen một nhóm bạn cũng làm triển lãm. Mà họ là không gọi là non-profit was vô vụ lợi. Thank you. Cái nhóm họ hẳn chỉ họ là vô vụ lợi, tôi là có vụ lợi. Thành tôi đi chơi nha, tôi ra đi ăn chung. So at night after the exhibit we hang out together. So we went out to eat. Rủ nhau đi ăn tối. Think about it. We went to
Brazilian in Rio is very expensive. Rio là đại khái là hơi đắt đó. Trong cái xứ đó, Rio chỗ đó là đắt chứ. Thành phố mà rất nổi tiếng. We ate beef steak, ăn steak. We ăn steak. We drank beer, uống bia. Okay, we have a whole feast like 13 of us. 13 người chúng tôi ngồi chung với nhau. Okay, there men and women and homosexuals and you name it. We hang together. Thì trong nhóm đó là trai gái rồi là già lớn trẻ với là đồng tình luyến ái với là đàn ông đàn bà đi chơi chung nhau vui vẻ chứ sợ. We have such a good time and we ate so much. We have such a feast. You know what it came up to about? My part of the share, if you split down, you divide it equally. Biết tôi tốn bao nhiêu? $2.50 $2.50. $2.50 for steak and beer and whatever. Back then, 1993 now. Yeah. No. You go to the tourist trap, it's $25 a head. Khi mà tới mấy cái chỗ mà của người du khách á, là $25 một người. Còn tụi tôi đi đường trong. Like what happens? These guys. This is where the locals hang out. Tới cái chỗ mà những người ở đó mới biết tới thôi. Chứ còn du khách tới chỗ khác là nó chặt $25 một người, $25 một người, uống rượu uống bia đầy đủ hết, $25. Think about it. For $2.50 you eat your heart out. For $25 they are getting rich on us. Sướng vậy sao? Okay, so I was there. Okay, I was eating away. Okay, and my date was there, and she was overdressed up, and said, "Oh, life is good in Rio." Thấy sung sướng như sợ. Bạn cô date của tôi là ngồi bên cạnh tôi, là ngồi ăn uống vui vẻ, sung sướng như sợ. At that time, lúc đó, Rio is known. Thời đó, cái chỗ Rio đó là cái tuổi trẻ đó, 5-6 tuổi đó, đầy hết. Rio is known to have a lot of kids living on the sidewalks. Hồi đó là cái chỗ Rio nổi tiếng vậy, tại vì hồi đó, back then, Rio, Brazil had like a 20% inflation every month. Hồi đó ở Ba Tư đó là mỗi tháng á, cái bị inflation, what's inflation? Lạm phát á, là 20% một tháng. So the country is very poor. Hồi đó nghèo dễ sợ. So there are a lot of runaway children living in Rio on the street. Hồi đó con nít nó chạy, nó không có nhà, nó sống ngoài đường. Ở Rio nhiều lắm. Okay, they hang around the restaurant. And for that Earth conference, the government came and got them on the truck and trucked them out of the city. Hồi đó lúc mà tổ chức cái đại hội đó, cái hồi đó thì chính phủ mới góp mấy đứa trẻ mà không có nhà đó, gom chở xe truck ra ngoài thành phố. But when I was there at the restaurant, okay, they had I was looking at the beautiful light, Rio is beautiful at night. Lúc đó tôi đang ăn xong mới ngồi mình thoải mái, người ta nói chuyện với mình đã mình nhìn, mình ngắm cảnh nhìn trên trời. I was looking at the scenery and then I felt a tug. Tự nhiên tôi thấy bị người níu áo. I looked down. Okay, I looked down. I saw a tiny kid. Okay, thấy đứa con nít, thằng con trai, thằng con nít, nó kéo áo thôi. Nó nói việc nó chỉ trên cái trời. So he showed me a balloon up on the other direction. A beautiful, nice balloon. I said, is it? So I looked and said, oh, how nice. And mình thấy đẹp, mình vui, mình cười. Xong rồi, mình nhìn nó, mình nhớ sực lại. Ấy, thằng nhỏ này, mình mới ăn xong. And then I remember I just ate, I was full and happy and content. Mình sung sướng, mình no. Là cái đứa nhỏ này nó nhắc này. You can tell that he's a street child because he's very, very thin.
Okay, you can look on the face; it's kind of gaudy, and you know, and the clothes is not very clean. So I reach into my pocket. Okay, cái thứ mình phát tâm, mình lấy thò tay ra túi, lấy tiền ra, không biết tiền gì. I had some Brazilian money. Lúc đó mình trong túi có sẵn tiền, là tiền của tiền Bá Tư mà, thì mình đưa tiền đó, đưa nó tờ gì đó. It's about $10. Okay. Lúc đó nó trị giá khoảng chừng $10. Okay. Thế mình rút tiền ra, mình đếm, mình lấy tiền ra, mình đưa nó tờ, cho nó tờ. You know, it's $10. Okay. Hồi đó là $10, là lớn lắm á. Okay, you know, the kid's eye shone like so brightly. Cái mắt hay đứa thằng nhỏ đó, nó sáng như là mặt trời. Nó mừng không thể tưởng được. You know, and he was running back and forth around among the table and showing the people at the owners, the workers' restaurant, saying, "Look at the money I got. He gave me. Look at the money he gave me." Okay, nó đưa, nó khoe, nó nhảy nha, cái tưng nó đi từng bàn này cái bàn khác, nó khoe mấy người làm ở khách hàng, cái tiệm ăn đó, nó này ông cho tôi cái tiền này, cái tiền ông cho tôi, cái tiền tôi có không? Okay. That joy, yeah, we were so happy. Nó sướng không thể tưởng. That's the first time in my life that I felt good about myself. Lúc đó tôi thích vậy sợ. Cái sướng lúc đó mà tôi thấy được đó. Lần đầu tiên trong cuộc đời tôi thấy được cảm giác được cái sướng đó. The first time in my life I experienced that kind of joy already. Just how poor my life was. Hồi đó cuộc đời sống tôi nó nghèo nàn như vậy. Lần đầu tiên biết sướng, thực sự nó sướng một cách tự nhiên, một cách là tự do. Okay, and the kid gave it to me. Cái đứa con nít đó, nó cho tôi cái sướng đó. That's why I still remember vividly today. Ngày hôm nay tôi còn nhớ rõ như vậy. Lần đầu tiên cuộc đời tôi sướng, một cái sướng kỳ lạ như vậy. The first time in my life I experienced that kind of joy. Free. Mm-hmm. Christmas gifts to the children, you see the deep joy. Yeah. That's the kind of response. Yeah. Mm-hmm. Especially from a stranger whom you don't even know, and that the kind of kindness you receive, that's the kind of response the kid got. Thành ra cái mà làm tôi cảm động như sao? Vì tôi nhớ là tôi không quên được cái cảm giác đó. Okay, that's my point. Cái đó là cái ý tôi nói đó, là khi cái gì cho người ta cái vui đó, người ta cho lại cái vui không thể có được. If you give joy to others will give you the kind of joy you cannot give yourself. You cannot give yourself. Whether it's giving your gift to your children for Christmas, gifts to your children, or giving to the next stranger you encounter, they can give you the joy you cannot give yourself. Thành hoặc mình cho cái quà Noel, hoặc là cho người mình quen những cái đồ những cái quà. Cái khi mình cho người ta cái vui ấy, cái vui người ta cho lại mình cũng phải có được, mình cũng phải tự cho được. Okay, this is the depth of Mahayana, folks. It looks so stupid, and yet if you do that kind of stupidity, you engage in that kind of stupidity, you experience kind of joy you cannot otherwise get. Thành ra cái đại thừa mình á, còn dầu trên cái bên trên nó lộ ra bụng như mình khờ quá, bụng như mình phải cho người ta cái vui, mình mới lo cái vui mình. Chính vì mình cho người ta cái vui đó, mình mới được cái vui mình có thể có được. Đó là cái sâu xa của đại thừa. Vì vậy đó, quý vị tin gì không? Vì vậy cái tâm từ nó quan trọng cho đó. Okay, never mind about self
the selflessness and also on, I'm telling you, you get rewards. Okay, you get rewards immediately. Tôi nói cái chuyện á, đừng nói chuyện sâu xa về cái chuyện to tu về cái mà nhìn cái ngã mình. Ngay nếu mình cho người ta cái vui, cái hạnh phúc, mình đem cái hạnh phúc, cái vui cho đời người ta, mình hưởng cái hạnh phúc, cái vui trong đời mình ngay lập tức. It's instantaneous, folks. That's because you're seeking, because you're looking for it. Yeah. No, the principle, the concept behind it is that you keep on giving and giving and giving by in the fact of giving. Okay. The concept behind, the idea behind it, Randy, is not so much that one kid. That is, the idea behind it is that happiness comes from others, not from yourself. Vì phải nhớ như vậy nè. Ok, ông này ông nói là chẳng hạn bây giờ nó cho người ta 10 đồng, người ta không có mừng như vậy đâu. Tôi nói 10 đồng, 10 triệu, nó không khác nhau gì hết. Ok, cái quan trọng phải hiểu như vậy nè. Cái hạnh phúc mình là từ người ta cho mình, chứ không phải mình tự tạo đấy. Remember, happiness is given by others. It's not something that you give yourself. Agree or not? Đồng ý không? You can give yourself a car. Cái gì có thể tự cho cái chiếc xe. You can buy yourself some nice clothes. Có thể tự mua được áo quần tốt mà mặc. Okay? But the joy comes from others. Nhưng để cái vui lớn nhất của mình là từ người khác cho mình, chứ không phải từ mình cho nữa. That's true. Ai đồng ý không? Right? Đúng không? Cái mình tự cho đó, cái vui nó nhỏ dễ sợ lắm, nó không có ý nghĩa gì hết. Mà khi người ta cho mình á, cái vui nó lớn hơn nhiều, nó vẫn mình không thể tưởng được. Remember, whatever joy you give to yourself is pretty small. It's the joy from others that give you that's much bigger. Now imagine this, folks. If your attitude is give joy to every single one of them. Cái nghĩ là cái gì? Nghĩ là coi. Cái từ là gì? Là mình cho hết tất cả vui, tất cả mọi người nghe, chứ không phải mình chọn đâu nha. Thì tất cả mọi người cho mình lại cái vui, không phải cái vui mình lớn chừng nào. So think about it. Everyone, okay, you give joy to everyone and everyone reciprocates. That's what happiness really is. Cái đó là cái chân hạnh phúc của đó quý vị. Why can't I speak like this when there's a Dharma assembly? Why do I have to wait in the Sutra lecture? And no one wants to come to a Sutra lecture. They only want to come in for 5 minutes and listen to whatever. Anyway, yeah. It's not detachment. This is giving joy. It's very clear. Never mind with detachment. We're not there yet. We're talking about giving joy. You walk around, you give joy. You will grow. It doesn't have to be material things, folks. How about giving your kindness to them? Đâu cần phải tốn tiền đâu. Mình cho thôi cái vui thôi, đem lại cái vui trong cuộc đời người ta thôi. There's so many ways to bring joy to others' lives without having to spend money, folks. It doesn't cost anything. This is the kind of mindset we're talking about, though. It's not about detachment yet. Đấy là không phải mình, ông này ông nói về cái chuyện xả, tôi chưa nói tới xả, tôi chỉ nói chuyện là đem cái vui lại cho cuộc đời người ta thôi. Okay? Mình đi gặp ai mình đem lại vui cho đời người ta, đâu phải cần tốn tiền đâu. Tâm mình như vậy, có cơ hội mình đem lại vui đời người ta. Còn given a chance, you bring joy to their lives. All right? Ước says, I don't know about that. I'm glad my wife is not here today because bringing joy to her life is the last thing in my mind. You know, I respect her too much. Ước là hơi do dự thì tại vì may mà xã có ở đây. Tại vì ông cái tâm ông là ông đâu có nghĩ chuyện mà đem cái niềm vui tới cho vợ mình đâu.
You're not looking. You're not looking. I'm not looking. I'm not saying you have to look for it. Okay? I'm saying it happens instantaneously. You don't have to look for it. I gave to that kid, he gave it to me immediately. I didn't have to look for it. And I wasn't looking for it. Okay? So you give joy. You're not looking for joy back in return. That's very important to make that distinction. Phải nhớ rõ là tâm mình cho đem lại cái vui cho cuộc đời người ta. Không phải mình đòi người ta đem cuộc đời vui này cuộc đời mình. Mình không đòi nhá, mình chỉ cho thôi cái vui thôi, đem lại vui hạnh phúc thôi. Cái đó là cái tâm từ được quý vị. Tôi biết quý vị nghe người ta giảng cái tâm từ này là 20 năm, 30 năm, 40 năm rồi. Ok, nhưng mà vẫn chưa ai giảng cái hiểu cái pháp từ là sao hết. Đó cái pháp từ của Đại thừa rồi quý vị. I know you've been reading about kindness for the last 20, 30 years. All the time you've been exposed in Buddhism. I tell you, this is what kindness, Dharma, and Buddhism means, in Mahayana means. Questions, comments? Yeah. Có hai cái này cho một cái mắc nợ của người ta thì mình cũng cho một cái tự cái tâm quan hỷ mình cho là hai cái giống con thấy những người bố thí rồi này kia đó thì người ta có nói hoài cho nó bố thí đó nó hai loại. Một loại là mình bố thí là khi mà mình phát cái tâm để mình bố thí mình trả nợ ta chưa đủ nên chứ nó là mình bố thí. Tại vì con có biết một người đó có nhiều người thầy ở Việt Nam thầy cái nghèo nó nhiều hơn cái giàu mà rồi cái nghèo đó thầy ta gửi vô chùa ăn uống rồi thì rất là nhiều. Xong á người ta qua tới bên đây đó thì người ta làm khó người ta cũng biết đi từ thiện bố thí thì những cái đó ai nào cũng phát tâm để làm bố thí thì cái bố thí đó thì mình nghĩ mình đi trả nợ ta chưa hết thành ra nó là mình bố thí. Mà hồi nãy thầy nói thầy bố thí 10 đồng cái người đó nó hai đồng nó sáng người đó, cái đó là thật tâm để bố thí. Hai cái này con nghĩ như vậy đó. He says, when you give, maybe you're paying off your debt, or you simply giving. So there's a difference. Đừng có nghĩ như vậy. Don't think like that. You just give, chỉ cho thôi. Không cần biết mình nợ là không nợ, nó quan trọng. Cái tâm mình chỉ cho, tâm từ sẽ không cho thôi. Có cơ hội mình cho thôi. Không cần biết là cái nguyên nhân là sao. Không biết lời, không cần cầu gì hết. Okay. Được dịp đem lại cái vui cho cuộc đời người ta. Lại gọi là từ. So kindness is about one given a chance, given the opportunity, given the conditions, you bring joy to others' lives. That's it. Never mind whether you owe them or they owe you or whatever, it doesn't matter. Okay, it's a mindset of bringing joy to others. That's what the Dharma means. So far, so good? Okay? Let me ask you this then. Let me ask you this then. When was the last time you were kind to your spouse? Vậy tôi hỏi quý vị, nếu như vậy thì lần cuối cùng quý vị đã có một cái thái độ từ bi với ổng với bả là lúc nào? You're a superior cultivator. Trình độ ông này cao quá này. What? It's safe. It's safe. Yeah. Okay, folks. Okay. This is why I need to caution you. Cái này tôi nhắc lại cái gì? Cái này cẩn thận á. Because I notice it's between spouses. Cái này tôi quan sát cặp vợ chồng, nhiều cặp vợ chồng tôi thấy rồi nha. Là tôi mới nhắc cái gì cái này á.
cái cơ hội này để giúp quý vị nhắc lại. This is the opportunity I remind you because I see couples together. I see how they treat each other. Okay? Of different ages, different racial backgrounds, different religions. I've been watching this all these years. Tôi quan sát cặp vợ chồng nhiều lắm. Chủng tộc khác nhau, tuổi tác khác nhau. I tell you this. The one thing that I see people, the way spouses treat each other, cái thái độ của những người mà cặp vợ chồng với nhau, cái gì? You know what I notice? Biết cái gì không? I see no kindness. Tôi không thấy cái từ trong cái thái độ giữa vợ chồng với nhau. I don't see it. It scares me. Tôi lắc đầu, tôi nói thiệt quý vị, cặp vợ chồng tôi gặp không thấy cái từ gì, không có cái thái độ cái tâm từ ở trong với nhau. I see arguing because you need to prove that you are right. Tôi thấy họ cãi nhau tại họ muốn chứng minh họ đúng. Anyone have that problem? See, you're so intent on proving you're right. Okay? Because that's the reason for you to be together with her. Cái đó là tại lý do chính đáng quý vị ở chung đó. Tại vì phải có lý mà ở chung được, đúng không? Là cứ tìm cách đủ hết phương tiện để mà chứng minh là mình đúng. Okay? I see going after benefits, thích là làm lợi. Okay? You go to the supermarket. Oh, look at how cheap this grocery is. Thấy vào cái tiệm thực phẩm một cái, thấy cái đồ nó rẻ. See, can you go look for better deals? See, it's like seeking for benefits. Yeah. Đi tìm cái lợi. Okay? I don't see kindness, folks. Huh? Is that how you treat your spouse? You go out there and chase after profits? Okay? That's how you spend time together, folks. Lâu mình đi làm về, hai ông bà đi làm hết. Lâu mới ngày gặp nhau được tí thôi. Chiều là tối mới gặp nhau đi chợ một cái là ông bà người tách ra, người đi kiếm cái này rẻ hơn, người kiếm cái đó. You're not kind to each other. You're seeking after benefit. You're seeking after profits. You're going after profits. Instead of trying to be nice, be kind to each other, bring joy to each other. Isn't it sad? Thấy cuộc sống nghèo nàn dễ sợ. Mình cuồng cuộc đi làm việc cả ngày, xong về một cái gặp nhau một cái cãi nhau, đấu lý với nhau, đấu trí với nhau, hoặc là đi tìm lợi, làm ra nhiều tiền hoặc là bớt tiền hơn. Chứ còn mình bỏ thì giờ ra, mình đem lại cái vui cho người sống chung cuộc đời của mình. So you don't spend enough time bringing joy to the person who shares your life with you. Isn't that sad? It's a lack of wisdom somewhere here in your training, in your culture. Thiếu cái sáng suốt trong cái nền văn hóa cái vị. I'm naming all of you. I'm naming the Jews. I'm naming the Arabs. I'm calling the Persians. I'm calling the Americans. I'm calling the Hong Kong people. I'm calling the Vietnamese. I'm naming all of you. I don't see it. Isn't that right? Tôi có sai không? Yes, Ken. Speak up. I don't see it often enough. Or sex. Yes. Something wrong with you boys. Something wrong with you. You know, hiểu? Sống sai. Không biết sống. Where's Amy today? Make sure she listens to this part. You got it? I mean, this is why I speak Dharma, because I see the need for it. Okay? All the excitement is fine, but after all, what you remember is the kindness, right? That's what lingers. Quý vị biết không? Cái thích thú đó, nó tạm bợ thôi. Chứ còn cái từ đó là nó ở mà lâu dễ sợ. Ở hoài à. You know that? See, you don't realize it. You don't even know it. No one ever taught you that.
Không ai dạy cái gì sống như vậy hết. Không biết hạnh phúc là cái gì. Có sướng không? Cái gì nghĩ về hạnh phúc không? You think you guys are happy? You're so unhappy. I can see it in all your eyes. Okay, questions, comments? It starts at home, folks. It starts with your immediate circle. Đừng có nghĩ chuyện xa vời nghe, nhẹ chuyện người trong nhà mình đem cái vui cuộc sống của ta. Tôi nếu quý vị mà có được cái tư tưởng như vậy, tôi chắc chắn quý vị sẽ hạnh phúc hơn nhiều ngay lập tức. You don't have to go very far. Bring joy to people in your household, your neighbors, your neighborhood. You see how much happier you'll be. How much happier you can be. You have to let go. You have to learn to let go. Quý vị phải đổi cái thái độ nha. It's not about seeking to please yourself, indulge yourself. Không phải mình tự thỏa mãn nữa nha. Mình sung sướng thêm nha. It's about giving more joy outside. That's how you become happier. Hiểu không? Không phải là mình tự cho cái hạnh phúc mình mới hạnh phúc được. Mình cho người ta hạnh phúc, tự động mình hạnh phúc hơn nhiều. That's wisdom, folks. Cái đó gọi là trí huệ đó. Còn mà tự cho cái vui, mua lại cái vui, mình đem lại cái vui cho cuộc đời mình, cái đó là quá tầm thường. Cái đó gọi là thiếu hạnh phúc. I call that, you give your premise is to give joy, buy joy, to indulge in yourself. I call it petty happiness. It's not true happiness. Không phải hạnh phúc chân thật đâu quý vị. All right. Anything else? There's so much more I can go on, and because this kindness dharma is beautiful dharma. Cái pháp từ này, pháp tuyệt diệu quý vị không hiểu. Okay. Let me tell you another reason why you want to practice kindness. Lý do khác quý vị muốn tu cái pháp từ này. Rất quan trọng. Very important one. Because kindness is in the nature of goodness. It's starting point of goodness. Cái từ là cái bắt đầu của cái thiện. Thiện không thể nào khởi được nếu không có cái từ. Goodness cannot arise without kindness. Now, some of you pride yourself being evil. Okay, quý vị có một số người mà rất là hãnh diện, rãnh diện, rất là về cái sự ác của mình đó. I don't have a problem with that. Okay. Evil can also can bring you happiness. Cái ác nó đem lại hạnh phúc mình đó nha. You believe that? Quý vị tin gì không? Người ác thích ác chứ, cái gì lạ đâu, right? But the happiness you experience from the other side is not as good as the one on the good side. Đều cái hạnh phúc mà trong cái ác đó nó không có thích thú bằng, không có sướng bằng, không có vui bằng, không có đầy đủ bằng cái hạnh phúc bên cái kia cái tốt. Right? So you have to make that choice. Okay. Thì nhớ đó. Nếu mình chọn đi đường ác đó, thì có hạnh phúc nói, có hạnh phúc mình biết hạnh phúc được, nhưng cái hạnh phúc đó không thể nào bằng cái hạnh phúc của mình phi thiện. This is why the Buddhas chose a good side, folks. Take a clue from the Buddhas. Thấy không? Bởi vì Phật mới chọn cái đường thiện, nhưng tôi thấy Phật biết mà đường ác cũng lợi hơn, Phật là ác rồi, Phật là đại ác rồi. Phật là đại thiện, cũng gọi là biết hạnh phúc. Okay. So the corollary of kindness is that stick to the good side. Từ là gì? Đừng có làm ác. Làm thiện.
Questions? Okay. If not, I move on to compassion. Nếu không có thắc mắc gì, we can talk about kindness. It's a lot to talk about. Yeah, I even wrote a Dharma talk, which is not even mentioned here, right? Is there any overlap? There's some little bit. Yeah, because the concept is there, has to be explained, but it's this Dharma is so profound. It's limitless. I only chose to explain to you a few aspects because I'm concerned about your marital life. That's all. Ngày hôm nay là tôi nói cái từ này nó rộng dễ sợ, nói vô tận, nói hết cũng đủ thì giờ nói. Ngày nay tôi chọn tại tôi biên một cái bài giảng, bài pháp trong web, trong internet. Tôi hỏi bà đừng coi lại, hỏi cái bài mà về từ đó với cái pháp tôi giảng từ ngày này nó giống nhau, nó giống tí xíu thôi, có phần giống, còn phần lớn không giống. Đương nhiên là cái pháp từ nó rộng dễ sợ, nó rộng vô lượng, vô tận. Ngày nay tôi nói cái từ, tôi nói về cái phương diện, tôi cũng nói thẳng về vấn đề là giữa cuộc đời của quý vị, gia đình quý vị đó, phải biết từ cái người trong nhà mình. You have to be kind to the people you live with. You have to work hard at it, folks, because you will not know happiness. You have to start right there. All right? It's not about being right. It's not about profits. It's not about all those things. All those things are secondary. It's about bringing joy to that person's life. Whether it's your son, whether it's your wife, whether it's your mother-in-law, okay? That's what it's about. Thành phải nhớ như vậy. Cái này không phải là mình sống, không phải để là mình đúng nha, hoặc mình làm tiền nha, hoặc mình lợi nha. Sống mình đem lại cái vui cho những người sống chung với mình. Như vậy mình mới hạnh phúc. Alright? So don't tell me that Mahayana is way out there, is of no use to you at all. Okay? Đừng nói đại thừa là quá trừu tượng đi, quá cao siêu, toàn là vô ngã, toàn là cửa không này nọ không có lợi gì với tôi hết. Cái pháp đại thừa ngay ngày hôm nay, có lợi ngay ngày hôm nay. It's right at home, right where you are today. That's what Mahayana is. Okay, next, compassion. Như dạng cái đi. Okay? Đi. When you talk about compassion, khi mà nói tới cái bi là cái gì? Bi là gì? Bi có hai phần. I'm making it up. Tôi đừng sắp lại. I haven't written about compassion yet, so I need to make it up as I go along. Compassion has two parts. Okay, the first one is that you're able to see suffering, and some of you might disagree with me about suffering. I will not name any names. Okay, có nhiều người hai phần nhất hết đó là thấy cái khổ. Thì có nhiều người không đồng ý với cái khổ với tôi. Okay, you need to see suffering. Number two, and you intend to remove the suffering, to eradicate suffering. Còn cái gì là mình thấy khổ, diệt cái khổ đó. Cái đó gọi là bi. That is compassion. Okay, questions, comments? Oh, by the way, speaking of kindness, I'll backtrack a little bit. Tôi xin phép tôi nhảy lui lại tí, tôi quên nhắc chuyện này, nói mình quên. I always speak about current affairs. Tôi nói tại cái chuyện nó liên quan ngày hôm nay. For today. Today, lát là chiều, around 3 o'clock. 3 giờ, có một người sẽ tới đây, có một ông Mỹ sẽ tới đây. There will be an audio man coming here. He's going to help me. He's going to bring a lapel microphone, a better kind. Okay, I'm experimenting. So ông sẽ đem tới một cái microphone cho tôi, and then he's going to set up some kind of
ambient microphone to pick up the sound. Because he's in the sound business, he's like a manufacturer's rep. Ông này ông trong nghề làm âm thanh, máy audio đó. And so he's come at 3 o'clock, he's gonna bring the microphone with me to try and set up that kind of thing. He's the one who taught me how to use a wireless system. Ông này ông dạy tôi tắt cái máy, dàn máy này, cái loại máy này, ông dạy tôi cách xài đó. So I like you, I have to leave at 3:30, so I won't be able to stick around for very long. So anyway, so you guys, if you want to learn about wireless system, he's a good guy. You can ask him, he can teach you how to use a 500 system and 100 system. It's similar. Okay. He taught me how to use the 500 system, how to do the banks, the channels, and so on. So this is your chance to learn about the wireless system. He's an expert at that. Ông này biết cái nghề nhiều lắm. Ông trong nghề mà, càng tới ông dạy. He's a very kind guy. He's going to spend the time to do that. Okay. And he'll come back tomorrow at 11 to see how we like it, because I'm thinking of buying a mic from him. Okay. And then we can invite him to lunch. Did you buy this system from him? The 500 system, yeah, from him. Just the 500 system. And the antenna, by the way. That's how he taught me. Yeah. Anyway, so he's going to come back tomorrow for lunch, and tomorrow we teach him to lunch. Okay. Then ngày mai ông trở lại dùng trưa với mình. Okay. So bring some good food tomorrow, please. Ngày mai cho ông ăn cho ngon nha. Ông này dễ thương. The reason I brought him to come over here because I could have easily bought the mic from him. I'm going to buy the mic. But I arranged for him to come here. Lý do tôi muốn mua cái microphone của ông á. Nhưng đều tôi làm ông tới đây tại vì because I wanted you to see him. Because tôi muốn quý vị gặp ông. Especially the young ones. Brian, RJ, Jimmy, no, he's too old. And Danny, okay? Mấy người trẻ, Ngọc, okay? I like you to learn from this guy. Okay? Every now and then, you have to learn from others. Phải tập nhìn, học cách hay của người ta. You have to learn what's good about them. This guy here has a kindness. He has a way of being very kind. His personality is very, very kind. He's a salesman, okay? So he's no dummy. He's no golden-hearted. That's right. Excellent. Yeah. He was like the nicest, kindest guy. Yeah. He also everybody. Yeah. Yeah, that's right. That's the top salesman. Yeah. Well, it has two parts. It's the skills and also the blessings as well. You have the blessing, you will not be able to sell. Okay? Yeah. So I want you boys, young boys, I want to expose you guys to this. You curious? Quý vị người lớn vậy, coi thử cái lời đứng xa xa cái thái độ đó là sao? I wanted you to learn from this kind of attitude from him. Okay? If you like that, okay, you can be anywhere. Quý vị có được cái thái độ như vậy. Quý vị ở đâu cũng sợ. He's that kind of man. That's why I wanted him here. Okay? That's my R&D budget, by the way. See, that's how I spend money. Vậy tôi xài tiền vậy. Tôi xài tiền có lý do tôi mới xài. Tại tôi đem người tới để quý vị thấy cái loại người đó là sao. I want you to learn, especially young ones, learn that kind of attitude, that kind of mental attitude, that kind of behavior. You have to learn it from these people. You need to see it in action. It cannot be described. Phải thấy là như vậy, phải bắt chước được. Chứ không thể nào diễn tả được. Okay? So this is your chance to learn. Alright? So hang on, ask questions, make sure that, you say that, I have a 500 system here. I'm the only one who knows how to use it. He should teach you guys how to do it and that kind of thing. Okay? And set it up and he's going to go through the whole entire thing with you. Ông này dễ thương vậy sao? Okay? So that's why he's going to come around 3 o'clock. Alright? So if you have time, hang around and learn from this guy. It's too bad Janice is not here because Janice should observe this. This is her loss.
Ok, Ngọc nhớ quan sát nè, phải tập học cái cư xử người ta. Mình còn trẻ phải học cư xử người ta, phải nhìn cái người có cái cư xử mà khéo léo thành công, đi học người ta mình mới giỏi được. Chứ còn ngồi đó không thể nào tưởng tượng được, phải thấy mà lúc trước. Okay, all right. So that's kindness. That's about the kindness thing. That's why the kindness dharma. You need to be that because anyway. So let's go back to compassion. Giờ trở lại cái bi. Mình nhớ lại cái bi. So two parts. You need to see suffering and you want to remove it. Bi là hai phần. Thấy cái khổ, muốn diệt cái khổ mới gọi là bi. Okay, simple, right? Okay, now, khổ là gì? What is suffering? Okay, we're not going to go into suffering here because I don't want to go to disagree with you. Tôi không muốn nói về khổ nhiều, tại tôi muốn cải lý với quý vị nhiều. Okay, I will name just a few. Okay, you should see. Not only suffering for others, I'm talking the suffering of yourself. It's different from kindness. Kindness is for others. Suffering here, compassion here, you should see in yourself first before you can see others. Cái bi nó khác cái từ ở chỗ đó. Cái bi phải thấy cái khổ của mình trước mới thấy cái khổ người ta. Cái từ nó khác lại. Từ nó mình thấy cái vui người ta, mình thấy được cái vui của mình. Thấy ngược dễ sợ. This is the death of Mahayana. Đại từ nó hay dễ sợ vậy. Từ nó đi từ ngoài vào trong. Điềm đưa trong ra ngoài. You have to see your own suffering first before you can see others. Phải thấy cái khổ của mình trước mới thấy được cái khổ người ta. Okay? So what kind of suffering do you have? I know you're happy, you're successful, you're happy, you're rich, you're richer than I am. Tôi biết quý vị thành công, quý vị giàu có, quý vị đẹp trai đẹp gái, quý vị đầy đủ hơn tôi nhiều. Thành ra, but what's suffering? Thành quý vị khổ chưa nào? There's so many kinds of suffering. Nói là sơ chẳng như khổ già. What about aging? Khổ hả? Cái thân mình nó nghe lời mình. Your body is not listening anymore to you. Your teeth are falling. Răng rụng, răng nó lon, tóc nó bạc. Lâu phải ghé mua cái thuốc để bôi cho nó đen lại. Great for men, right? Is that using that, huh? Okay. And what about wrinkles in your face? Yeah. Every year, look yourself in the mirror closely, you see one more furrow on your forehead. Trán nó nhăn thêm một lần nữa. Tóc nó bạc thêm tí, răng nó long thêm tí. Mắt nó mờ thêm tí. Your eyes are more blurred. You don't see as well as last year. At least mine, I don't. Okay, my glass is 3 years now and I need new glasses. Mắt tôi yếu rồi, 3 năm rồi phải đổi kính, cái điều không đổi. Okay. And the terrifying thing about aging is that cái khổ nhất là cái già là gì? Rejection. Bị bỏ. Right? That's the worst part about aging. Cái khổ nhất là già là nó bị nó bỏ. Sợ bị bỏ. Đúng không? Think about it. You don't want it anymore. Người ta không thích mình, người ta không muốn mình. That's a terrible fear. Đúng không? Đúng. Hair. Isn't that true? You don't want it anymore. Especially you beautiful ladies. Don't you fear that your husband doesn't want you anymore? Không phải quý bà các cô không có sợ ông chồng không thích mình nữa. Don't you fear, you have this fear that the men go for a younger woman? Sợ ổng bỏ cái gì đó, kiếm vợ bé nó trẻ hơn nữa. Nó sung sức hơn nữa. Right? That fear. Right? It's terrible
here, folks. Don't think you don't think about it. Don't tell me you don't think about it. Đừng nói tôi cái gì nghĩ chuyện đó. I bet you will cross your mind more than once. Chắc chắn quý vị nghĩ đến vấn đề này từ lâu rồi. True. Rejection. Không phải riêng cái bà nữa nghe. Cái ông này cũng vậy nữa, cũng khổ lắm. Quý vị đâu có hiểu cái tâm lý của đàn ông. See, it's not only for the women, it's for the men as well. Because the women don't understand the men's psychology. Let me tell you the men's psychology. Okay? Performance. Cái đàn ông của tôi á, nó không đủ sức. Isn't that true? What? Why are you looking at me? Huh? Performance issues. Aging is performance issues, right? I mean, the appetite for life lessens and lessens and lessens. It's a terrifying thing. Đàn ông á, ham vui. Tôi làm việc cực khổ thì cho tôi vui một tí, đúng không? Cho tôi nhìn tí, cho tôi ngửi một tí, cho tôi rờ một tí, đúng không? Mà rờ rồi cũng như không có sức. Kinh hoàng, cái điểm biết đàn ông sợ cái đó dễ sợ. Isn't that right, huh, guys? Performance issues. What? It's so quiet. Ai cũng im lặng dễ sợ. So much suffering. Cái khổ dễ sợ. Không ai dám nói thế. You need to see the suffering. Okay, we've glossed over the rest of suffering because I don't want to depress you too much. Mình không muốn đụng chạm cái gì quá, không? Mình nói vừa thôi, khổ vừa thôi, khổ quá. Hả? Compassion. You need to see suffering. First thing you need to see suffering. And then you need to get rid of it. Then you eradicate the suffering. That's what compassion is. Và thấy cái khổ, mới diệt cái khổ được, mới gọi là cái từ, mới gọi là bi. Phá cái tâm, diệt cái khổ, mới gọi là bi. So compassion is you strike forth the mind to eradicate suffering in yourself. Bi với mình diệt cái khổ của mình. Alright? Questions, comments? Yes, Danny, you have any suffering you want to talk about? Well, the part, Danny, the part of compassion is known for removing suffering with others. I switch it around. Cái bi á, người ta giảng là mình bi người ta, tôi giảng ngược lại. I switch it around. I said you have to be compassionate towards yourself first. Tôi giảng ngược, tôi nói là mình phải bi với mình trước. Mình thấy cái khổ mình thấy mình bi với mình rồi, mình mới có thể giúp người ta được. You cannot be compassionate towards others unless you're compassionate towards yourself first. I don't buy it. I don't buy your compassion. You say, I'm compassionate towards others. I don't care about myself. I say, forget it. You're not compassionate. Tại có người nói tôi cái lòng đại bi tôi hả, là tôi cứu vớt, cứu khổ người ta, chứ còn tôi không lo gì thân tôi. Cho nên người ta quý vị có đại bi vậy không? Đại bi bắt đầu từ nhà trước. Không thấy cái khổ mình, sao thấy cái khổ người ta được? You cannot see your own suffering. How can you see others suffering? Are you kidding me? Cái khổ mình thấy được đó là cái khổ nó rộng hơn. Cái thân mình chưa thấy được cái khổ, sao thấy được cái khổ người ta được? Hả?
Nó hiểu cái khổ người ta. If you cannot even understand or have a good grasp on your own suffering, how can you understand all the suffering? It's impossible. Introspection, folks. Phải thấy cái xác mình trước, mình có khổ, là thấy khổ mình rồi. Đừng nói chuyện đòi nhìn, đòi ra nhìn, đòi cứu đời, đòi ra cứu người ta không. Tôi không tin cái chuyện đó. Đó tầm bậy. Cái đó là nói cái đó là nói it's called grandstanding, cái đó là nói thôi, cái đó là nói cho nó oai thôi, chứ còn làm thì không làm. Thế sao tôi đại bi sao tôi cứu tôi giúp người thôi chứ so you grandstand, you say, oh, I'm a very compassionate kind of guy, I'm a great compassion, I'm bad not helping others. So forget it. You have no compassion whatsoever, because compassion calls for compassion towards yourself first and foremost. Okay? You cannot be compassionate towards yourself, you cannot be compassionate towards others. It's just like a doctor is trying to save others and neglecting his own health. No good doctor. I wouldn't go near such a doctor. Giống như bác sĩ mà nói là tôi chuyên môn tôi chữa bệnh người ta, tôi không cho cái thân tôi nữa. Ok? Mấy bác sĩ là tôi dài tôi không dám tới gần. Không lo thân là bệnh sao chữa người ta được. Are you kidding me? You can't take care of yourself and you're trying to save others? Give me a break. Okay? That's compassion. Đó là cái gì? Nghe được không? Okay. Why do we do that? Tại sao như vậy? Because deep down, great compassion is defined as being of the same substance. Cái đại bi định nghĩa của đại bi là gì? Đồng thể, cùng một cái tính chất. Meaning, có nghĩa là quý vị với tôi nó cùng là một cái. Meaning you and I are one and the same. That's the ultimate great compassion. Cái đó là cái bi mà rốt ráo nhất là cái đó. Mình thấy được, mình hiểu được. Questions? So you see yourself as the same as your neighbors? Cái gì có ai thấy là mình đồng thể với là người láng giềng mình không? That nice looking man. Cái người mà đẹp trai đó. Cái ông mà đẹp trai đó. Okay. Same substance, không khác gì. Mình, cái ta là một. Ngồi là đại bi. Muốn tới đó phải cứu khổ mới tới đó được. So in order for you to get there, you need to relieve suffering before you can get there. Yes? That's called hallucination induced by tequila or marijuana. Yeah. When you can let go and you let go the artificial barrier that sees between you and the next person, okay, that's when you begin to have a deeper understanding of compassion. No comment. Okay. Ông nói là lâu tôi thấy cảm tưởng như là tôi nói là cảm tưởng như là tại vì lúc đó ông uống rượu hay là ông phi xe ke là sao vậy? Tôi thấy được. Ông nói đâu. Nhưng đều thầy nhắc là chắc tôi thử ra sao. Cái lúc mà mình thấy cái bớt cái ngăn cách giữa mình với người ta đó, lúc đó mình bắt đầu cái tâm bi, đại bi mình coi này nó cần mạnh. Okay.
how about any question on compassion? Ai thắc mắc về cái bi không? Cái là bi không? So great kindness, great compassion, đại từ, đại bi. Okay. Now the third one is joy, and the fourth one is renunciation. Thứ ba là hỷ, thứ tư là xả, từ bi hỷ xả. All right. So third one, joy. Hỷ là gì? Means no jealousy. Không có ganh tị. Cái mục tiêu rất lớn của phát hỷ này là cho mình thấy cái tâm ganh tị của mình. The essence of the joy Dharma door is that you look at the mind of jealousy of yours. Anyone have a problem with jealousy? Có ai bị ganh tị không? Never mind by the women, how about the men? Okay, thằng bà gọi nói đi. Cái gì? Hả? You have some jealousy, some problems with jealousy? Randy, of course not. Jealousy is not. You put it in a song here? No, it's on the roast. Oh, the other one? Oh, cái đây bài nhạc mới ông này, ông nói ông bán là ông sợ ông cũng có chùa tôi đó. Anyway, cái CD mới ông này. So I listened to it. Yeah. So he said, it looks good, huh? Yeah, cool. Anyway, the women, of course, have no problem with jealousy. No, of course not, never. Okay. Như bên phía phụ nữ cái chuyện ganh tị không phải vấn đề lớn chứ không? Đâu gì có vấn đề đó đâu. It's only men that has a problem with jealousy. Yeah, ai không đồng ý không? Có ai không đồng ý cái này không? Why are we jealous? Tại sao cái gì ganh tị? Now that you have a problem, just remember those rare moments that you are jealous, you experience jealousy. Why did it happen? Why did you feel jealous? Cái gì nhớ? Tôi không nói cái gì thường ganh tị, để tôi lâu lúc còn nhớ trong quá khứ mà xa xưa rồi, cái gì bụng như cái tâm nó ganh tị nổi lên á. Cái gì nhớ tại sao? Why is it? Danny, it's not compassion. This is joy now. We're talking about jealousy now. Okay? No. It's a little bit beyond you because you don't know jealousy. That's your problem. So I forgive you. Ông nào không biết ganh tị nữa. Okay. Mình ganh tị tại người ta được hơn mình. Người ta hơn mình. Đúng không? Hả? Mình ganh tị người ta hơn mình mới ganh chứ. Người ta hơn sao mình ganh được? Người ta thua mình sao mình ganh được? Tôi thua mình cố gắng đây nè. Chứ còn lúc mà nó giỏi hơn mình cái không được nè, lo rồi nè. Why are you jealous? Because that guy is better than you. Has more than you. Yeah, they got it, and you can't. You got it, and you can't. Yeah, and you can't. That's part of it, but you can't get it. Okay, they got it, and you don't got it. They ain't got it, and therefore that's what I mean by they're better than you in that sense. Okay, they got something you don't. Yeah, of course, you're too. Yeah, you're too arrogant for that. Yeah, some people. Yeah. So, but then so arrogant comes into the picture as well. The point is that they have something you don't, you can't. Okay, so that's what I mean by better. Okay, they have one more than you. Even more. Tôi nói là hơn phải có nghĩa là cái sự ta hơn mình, có nghĩa là người ta có cái mình có được.
Hoặc là ông này ông nói là người ta không xứng đáng có cái đó. Xứng đáng không quan trọng, vấn đề người ta có mình không có thôi, đúng không? Thành gọi là cứ gọi là tạm gọi là thua đi. Tức là ta có mình có không được, ta có mình không được, mình không có. Yeah, so they have something that you don't. Okay, that's why you're jealous. Yeah. That's right. That's precise. That's much better. Có cái họ có cái mình muốn mình không có được. Okay. Còn nếu mình muốn thì mình đâu ganh tị làm cái gì? Lấy bả đi mà lấy ông ấy mà tôi đâu có cần. Tôi có tiền của tôi rồi, tôi có con, tôi có nhà cửa con rồi, lấy chồng tôi đi. Take my wife, please. Take my wife. You know, I have my house, I have my children, I have my girlfriend. Take my wife, please. You know. So I agree with you. It's something you covet. Okay. Mình ganh tị vậy, ganh tị tại mình thiệt thòi. So you are at a disadvantageous position, Danny. Remember that. That you are a disadvantage. That's why you're jealous. Okay? You're behind. You're falling behind. You lag behind. Okay? That's why you're jealous. All right? Đồng ý không? Okay? So, see? I left it on because I know he might be calling me for directions. Yeah. Excuse me. Hello? Yes? Hi, Paul. I just talked about you. Yeah, I'll be here. How late are you going to be? Where you coming from should take about 20. Okay, no problem. We'll be here. Yeah, I prepped you already. My students are waiting for you. Hopefully you give us some teach them how to use the wireless system because I'm a stupid. Yeah, they're waiting. So don't worry. So get here when you. Okay. Thank you, Paul. Bye. I apologize, xin lỗi quý vị, tại tôi biết ông sẽ gọi tôi, thành tôi bấm máy trước, nói với I turn it off. Okay, so anyway, so he called. He'll be here around 3:30, quarter to 4. Ông nói cho tới trễ tí 3 giờ rưỡi, 4 giờ kém ông mới tới. Okay, I have to leave around here about 3:30. So he bring the telephone and you guys can take care of it, right? So it's not a problem at all. You're not shy, right? Quý vị đâu có cỡ đâu không? Tôi cần đi tại có hẹn. Because I have an appointment at 4. I have to go pick up something. So anyway, so I have to be done by 3:30. Nói trước quý vị, nói trước là hỏi tới 3 giờ rưỡi, tôi dừng lại đó nha. Okay, so joy. What about joy? Jealousy. Okay. Now, Master Shen Hoa has an anecdote. Ông Tiêu Hóa, ông có kể cái chuyện này. Ông kể là cái chuyện là ghen tương. Okay. Speaking of jealousy, that reminds me of jealous women for some reason. I don't know why. Master Shen Hoa has this thing. He says that in the Chinese called jealousy as eating vinegar. Bên người Tàu người ta gọi là drinking vinegar. Bên Tàu người Tàu gọi là ghen, là ăn giấm luôn, đúng không? Có ai biết không? Có đúng không? Ăn giấm chứ soup, right? Đúng không? And you know the story behind, biết cái chuyện ở sau chứ tại sao gọi là ăn giấm không? You know why quý vị biết tại sao cái ăn giấm chứ soup. So there's an anecdote behind that because back then in old China, thời xưa bên Tàu there's a king. The king really is very fond of this official
ông vua này, ông thích ông thần này lắm. And the official very loyal to the king, so he works very hard for the king. Ông thần này, ông rất trung thành với ông vua, thành làm việc cho vua rất là sốt sắng. So he would stay late after hours. Và ông làm việc dữ quá, ông ở trong cung vua, ông làm việc cho nhà vua. So he stayed over late after hours. So he would go home late, and his wife, his beautiful wife, về nhà trễ. You know how women are. Maybe you don't. They cook the food. He had to be there when the food is still hot. If you come home, they cook. They take the time to cook food for you, and the food is, you let the food become cold. They get very, very upset. Okay. Thành quý vị cũng biết bên mấy người đàn ông họ không biết thôi. Mấy quý vị phụ nữ phần lớn á, mỗi lần nấu ăn á, mà đồ ăn á, mà còn nóng á, phải ăn. Còn để đồ ăn nó mùi một cái là giận dễ sợ lắm, đúng không? Có ai bị như vậy không? Any of you like that? Yeah. Is that right? See, I learned the hard way. Cái là vợ cũ tôi dạy tôi cái đó đó. She used to hit me and I said, remember now? Bad boy. Do not let the food, become cold because the next time I meet you again. Vợ tôi dạy tôi, đánh tôi trận xong nên là nhớ sao không được để tôi ăn nguội tôi quýnh lại, tôi quýnh nữa đó. Tôi mới nhớ cái hoài. But anyway, he come home, show up home late at late wee hours of the evening, and she would still be up waiting for him. Tapping her feet. Ông về trễ, nhà trễ, mà bà còn thức dậy, dậm chân, coi, chân ổng. And the official, he goes, oh honey, you still up? Em còn thức nữa. Yeah, where have you been? Ủa, sao về trễ vậy? I said, no, I have a good excuse. I have a good excuse. Không có đâu. Phải làm việc cho bệ hạ, thằng bệ trễ. He said, I have to work hard for the king, and that's why I'm late today. But you were late last night too. Tối hôm qua cũng trễ, tối nay cũng trễ. Sao trễ hoài vậy? Chắc là có bồ rồi. You must have a girlfriend. You must be seeing a girlfriend. You know how it is. The wife at home says the food has to be hot, has to be still hot after it's cooked. You have to eat before it's still hot. The girlfriend has the exact same demand. Your food has to be hot before you eat. You have to eat before it's still hot. Con bồ nó cũng vậy. Bà vợ bé bà cũng đòi, bà nói nấu là phải ăn trước khi nó còn nóng phải ăn chứ không nó để nguội tôi quýnh. See, that's a problem. Okay. So anyway, cũng bị kẹt. Chắc là có bồ rồi, chắc có vợ bé rồi. You must be seeing someone. The official, no, over my dead body, never, ever, I love you. Nó không có đâu, ông đại thần nó không có đâu. Tôi anh yêu em. Không có lộn xộn đâu. The wife would not believe him. Okay. Bà vợ bà không tin. Ông nói không cách nào người ta mà ông không cách nào tin ổng được. So the official says, let's go see the king. Okay. And cái ông mới trở về là gặp ông vua. Ông nói là tối thưa bệ hạ, tối nay chắc là con quay về sớm. Tại sao vậy? Nó tại vì bà la con quá. Bệ hạ, cái điều này chắc con sống không nổi quá. So he goes back to the king and says, tonight I might not be able to stay late. I need to go home early. So the king asked, why so? Because my wife is very unhappy with me about my coming home late. So tonight I try to make it be. But this is the affairs of the country. Ông vua nói cái này là chuyện đại sự mà sao mà để nữ nhi trường tình mà phá hủy được? You cannot let women emotions get in the way. You work here late tonight. I command you to stay here late. Ông vua giận này. Tối nay phải làm việc trễ. Nữ nhi trường tình trễ lắm đó. Let the women get emotional. Let them. Tối nay về.
Bà mắng em trận mà nói, không đâu cái nào. And so what happened is that the official got wise and said, như vậy, and he says, but my wife will not believe me. She still thinks I'm seeing someone else. Can I what can I do about it? Hello? Hi, Ira. I'm fine. Yes, I'm still on schedule. Should see you around 3:45. 4 o'clock. Yeah, 3:45. Okay? You got my cables? Okay, cool. Talk to you later. Okay, bye. Probably not. I don't know. We'll see. I talk to you later. Okay, thank you. Khổ sở nha sao? Thế khổ không? Anyway, so I apologize about that. It's my cable guy. So anyway, so the king says, if she disagrees, if she doesn't believe you, bring her here. I talk to her. Còn vua mới nói này, đừng có lo. Bả mà la, bả mà bướng, bà mắng nữa, đem bả tới đây, tôi nói, để chậm nói bà một tí. So the official brings his wife to the king. That same night, tối về xách bà xã tới gặp vua ngay lập tức. Bà xã hỏi vua, the king saw her and said, yeah, what he's telling you the truth. That all the past 2 weeks he's been with me all these nights. Vua mới nói bờ nên là đúng rồi. Ông nói là cái khanh đâu. Là nó ở trong đi cái tu trễ 2 tuần vừa rồi đó. Okay. You know what happened? You wouldn't believe me. Bà vợ bà đi. So the king said, you don't believe me? Vua hỏi, không tin tôi nữa. Didn't say a word. Quỳ lại thôi, không nói gì. That's the proper reply for no, I don't believe you. Ta trả lời như vậy, hồi xưa là như vậy đó. Okay. So the king says, if you don't believe me, okay, then you can drink this bowl of poison. You can die right now. Okay, that's an offense. Okay. Vua mới đưa một cái chén này. Không tin trọng nữa thì uống chén thuốc độc này mà chết đi. Okay? And the official would face his wife, and then the king, ông thần rồi, ông tái mét mặt cái thế, vua mới nói bỏ nhỏ. So the king said, don't worry, it's only vinegar. Ông vua mới nói là không đừng lo, trong đó là giống thuốc độc đâu. Nếu mà muốn thuốc cái bố. Bà vợ mà lấy cái chén giấm mà uống thêm hết, không do dự. This is what the Chinese the saying that the Chinese women are so jealous they're willing to. That's what meaning by drinking vinegar. They're so jealous they'd rather die and would not believe it. Thành ghen mà đến cái độ như vậy đó, sẵn sàng chết. Ghen độ như vậy luôn. Thấy yêu tha thiết dễ sợ. You see how passionate people are in China? This is why Asian women are so attractive. Bởi vì bằng Á Đông never mind. Có người da trắng bên mình chọc người da trắng. Okay. See, that's a story behind drinking vinegar. Bởi vì người Á Đông mình gọi là ăn giấm, ghen đồ ăn giấm.
Okay? But actually, let me tell you, let me give you this tip here. Để nói quý vị biết một cái bí mật nha. Bật mí một cái bí mật này nha. Quý vị biết, would you like to know why it has something to do with vinegar? Well, you know, I don't buy that drinking vinegar kind of anecdote. Nói thiệt quý vị, tôi nghe chuyện nó vui thôi, chứ tôi không tin cái chuyện uống giấm đó. Okay? You know what I think? I think it's probably made up of master Shen Hoa. Tôi nghĩ cái đó tại Tuyên Hóa ông chế ra đó, chứ không phải thiệt đâu. Look at it. Ông nói là cái lúc mình gắn tiền đó, cái tính tình nó chua chát đi, nó chua đi. That's true. And you know what? I thank you for bringing it up. Okay, cảm ơn ông đang đó. Tại vì như vậy nè, khi quý vị excuse me. I'm not going to answer. Okay. So what happened? I'm going to turn it off pretty soon as soon as it's done. Because I cut it off right now. He knows I'm cutting it off. So, because I only answered the phone calls I needed to answer. Right now is the bugging. Xin lỗi quý vị nha. Tôi muốn trả lời hai cái điện thoại thôi, còn tôi không trả lời thêm nữa. Okay, so what happened is that when you have a sour disposition, quý vị biết không? Khi mà cái tâm mình nó chua như vậy á, okay? You know what happens? I'll tell you the secret. Cái mồ hôi mình nó chua. Ngửi có chua không? Thử cái BP thử. Khi mà tâm mình nó nổi lên cái gánh tỳ đó, ok? Cái mồ hôi mình nó tiết ra nó mùi chua. Not true? Đúng. Ngọt có bị cái đó không? Chua lét. Đúng không? Chua, người nó chua. Không phải hôi nha. Cái mùi nó, cái mùi nó mùi chua chứ không phải mùi hôi. Hôi là khác. Biết cái đó không? Nếu như người mà ganh tị á, cái mùi hôi nó tiết ra cái mùi chua ở trong á. Nói có vì nghe ngửi có để có cái mùi như vậy. Cái mùi nào sư cô thấy mấy người tới ngửi cái mùi chua chua, còn lại ganh tị lắm á. Cái đó là tôi cười cứ khà tôi nhìn cái mình cứ cười, mình cười thầm trong bụng. Cô nghĩ tôi tới chùa, tôi có chuyện vui tôi tới chùa làm cái gì? Có gì vui mới tới được chứ. Mình cứ ngửi mùi hôi thôi. Cái người này thôi. What? Lâu mình bắt họ chờ để họ sốt ruột chứ. Bữa nào mà dịch ra 3 tiếng là 2 tiếng rồi là chết, chờ dài cổ nữa. And she said, they're waiting for the translation. I said, let them wait. Let them wait. They appreciate it more when I translate it. And wait until we have to translate into 3 languages. It will be a much longer wait. Anyway, what's the secret? Would you like to know a secret? Huh? Boy,
You never guess. You smell sour. You smell sour already. This... ông nói ông nghe ông hiểu chứ, ông nghe cái cử chỉ mình không biết là gì, ngửi. You guys don't realize last year, what is it, Janice and Roberta and Linda, năm ngoái tôi đi San Jose giảng pháp đó, là mấy người da trắng đó, người ta đâu có hiểu tiếng Việt, tôi ngồi tôi nói tiếng Việt từ đầu chứ cuối tỉnh mơ. I used to speak Vietnamese for half an hour, 45 minutes. With I'm bothering to translate. You know, pretty soon they said, oh, they're laughing too. Linda and they're all laughing. Cuối cùng hồi nghe mà không nhãn hết mà học không hiểu, học cũng cười khà theo nữa. So you smell sour. So the sweat that you smell from people, when people sweat, you smell, you pay attention. The people who smell sour are the ones who are prone to jealousy. Anyone have that problem? Until you realize that, okay, I'm telling you, not because I want to test, not for the sake of gossiping. Tôi nói cái gì để không phải là mình tán dóc với nhau nghe. Để nói cái gì nghe. That's what I realize. Cái này là tôi, cái niềm cá nhân tôi đó nha. Tôi tu, ok. Lúc ngày đó tôi nghĩ, sao người nó chua nó chua. One day I go to me, one day I realized, how they like this. I scratched my head and said, what's wrong with me? What's wrong with me? Tôi thắc mắc, sao kỳ cái mùi mình kỳ vậy? Ngày đâu có ăn giấm đâu. I did not eat vinegar that day. And yet it smells sour. Cái mình ngồi mình suy nghĩ, nói, mình phát cái tâm ganh tị. So I realized that I was feeling jealous that day. And that's how I came up and said, oh, you know, I had to cut it out because I don't want you to smell my stuff. Nên tôi mới mắc cỡ, tôi mới nói, rồi mình tu như vậy, mà mình tới chùa, xong cái con ngửi người mùi này, ông thầy mùi chua, ông cứ có cười, she laughed herself. That's how I cut out my jealousy. Vì vậy tôi mới chắc cái ganh tị tôi đó, là tôi sợ. Mình ngửi chua, mình rất sợ. So I was telling them, you know, earth level people, I go to the temple, I sniff. I can tell, you know, who's prone to jealousy. And that's why when I realized I was jealous, I have prone to jealousy, I need to cut it off before you guys smell it. You see, I don't even spare myself. Đừng có tưởng là tôi chỉ là nói xấu cái gì, tôi nói xấu tôi thoải mái lắm nha. Okay, that's what cultivation is about. You need to, you know, look at yourself and figure out what went wrong. Phải nhìn thấy cái mình, phải hồi quang phản chiếu. You need to return the light and look at yourself. Because there are all kinds of signals. You look at yourself. Lúc mình từ quan sát lấy thấy đủ cái triệu chứng, cái trật của mình. Hay cái mồ hôi mình cũng trật, nó cho mình biết mình trật nữa. Even your sweat tells you when something wrong, something went wrong. Okay, that's a joy dharma for you. Đó là cái pháp hỷ ngày nay tôi truyền cái gì đó, được không? Okay, careful. Okay, careful. Cẩn thận nha. Mồ hôi nó tiết ra một cái trước khi mình trét nách mà người ta gửi ông chồng biết là phiền lắm á. So I'm telling the women, before you put on rollers and your husband smells you, that's why you have to be careful. You don't smell sour from the food, because you need to eat a lot of sour stuff before it really smells sour. Thật ông hỏi ngược lại. That's a good question, by the way. Ông hỏi ngược lại.
Ngoài là nghĩ như người ta ăn mấy cái đồ trái cây mà nó chua rồi sao? Bây giờ ông sợ ông nhau ăn chua rồi. Tôi mới trả lời rằng là muốn thường những cái đồ trái cây mà chua mình ăn đó, ăn không có đủ để mình tiết ra mùi chua được. Phải ăn nhiều nó mới tiết ra mùi chua rồi. Cái tâm gánh cái gì mới tạo ra cái chua mùi. Okay. So for Ulaanbaatar, make sure you give it some roll-ons and a perspiration. Now it's a new trend. Thành quý vị biết á, Vu Lan năm sau trong tương lai phải cúng dường mấy cái đồ thoa. Because love of people are not beyond. Mấy người xuất gia như vậy cũng ganh tị không chạy đâu được hết. Phải trét thôi. Okay. Finally, renunciation. Cuối cùng, xả. Okay. Finally, we go into ước sở, dharma. Pháp cũng ước rồi nha. Ước là muốn xả. Okay. What's renunciation? Attachment. You renounce your attachment. Mình xả cái gì? Xả cái chấp trước của mình. That's all. Just renounce your attachments. Okay. The Buddha, Phật á, xả. Lúc Phật còn tu chưa thành Phật, cái kiếp trước xa trước khi thành Phật còn lâu lắm, là xả bất cứ gì xả đấy. You know, the Buddha way back then, he was cultivating the Bodhisattva path. Okay, he was not even enlightened. Hồi đó chưa giác ngộ đó nha. You know that. Mà đã xả hết rồi. He relinquished everything. He was born into a royal family. Sinh trưởng làm thái tử. Trong một cái nước đó, in a country very, very powerful. Cái nước đó mạnh không thể tưởng được, giàu không thể tưởng được. Very powerful, very rich. Why is that? Tại sao vậy? Because they have a secret weapon. Tại vì cái nước đó có một cái pháp khí này, cái binh khí này rất là kinh hoàng. You know what that is? This weapon here allows them to win every single war, every single battle. Cái binh khí này giúp mỗi lần mà đánh lâm trận một cái là đá bài địch thủ mình. Ngoài không có đánh nổi ra. Biết khí gì không? It's a magical elephant. Đây là một cái con voi có thần thông. Con voi ra mà đánh trận một cái nó diệt hết tất cả lính của đối thủ. So every time that magical, that spiritual elephant is sent to the battle, he destroyed all the enemy's armies by himself. He has that kind of power. That's why this country is so powerful, because they have no enemies. Even all the countries know about them, they would go and make offerings. That's why they're so rich. Vậy mấy cái quốc gia khác, quốc vương khác sợ, mỗi năm tới cúng dường đều liền. That's why they're so rich. Okay, they're very powerful, very happy. And so the Buddha back then, Shakyamuni Buddha back then, was a crown prince. Hồi đó là thái tử, là được hưởng cái ngôi vị của vua. Okay. The elephant, by the way, was a baby elephant, not even a grown-up elephant yet. Hồi đó mùa làm thái tử đó, cái voi đó mới voi còn nhỏ, chưa trưởng thành nữa, mà đã có thần thông như vậy rồi, nó dữ như vậy. Thành ra ông thái tử là còn sống lâu lắm, còn sống một đời sung sướng. That you can tell the crown prince will have it made for himself, right? The elephant will be there for a long time. He's still a young elephant. Now, so he has the crown prince is very well off. He has a wife, he has children. Thành ra thái tử là sung sướng, sống trong cung điện lâu đài nguy nga, rồi có vợ, có tỳ thiếp, rồi có con cái nữa. So he has wives, he has children. But the Buddha back then, you think he has it made? Cứ tưởng là Phật như vậy là đầy đủ gì? He has this weakness. Để ông Phật hồi đó có một cái khuyết điểm như vậy.
You know what it is? He cannot say no. Ta xin gì cho này? Okay? He cannot say no. You come and ask him for anything, he give it to you. So the king's competitor, cái ông vua địch thủ của cha của Phật, cha của Thái tử, mới gửi người tới Thái tử, xin Thái tử một cái rồi. So he sent someone over to see the crown prince and ask for one thing. Guess what it is? You guys are not devious at all. Cái vị tâm miệng ác thì không hiểu gì, không hiểu trời sự gì. Xin cái gì? Xin cái gì bây giờ? The elephant. Xin con voi. Xin con voi. So the crown princess, ông thái tử nói, ô con voi này ông cha tôi không thích, ông thương con voi dễ sợ. Con voi này ông nó canh ngày canh đêm, không có người nào mà rời mắt người. So he says, my father is very fond of this elephant here, and he's under supervision 24/7. But the crown prince managed to fool all of them, because he's a crown prince, to get the elephant and give it away. Điều ông thái tử nè, tại ông thái tử mà ông bịt mấy cái người tùy chúng, đuổi nó đi hết, xong lấy con voi ông cho cái người. Think about it. The elephant, his crown is only as good as the elephant. Nghĩ là như vậy. Cái ngôi vị của mình, cái xứ mình, cái giàu có sung sướng mình là nhờ con voi, thì dám cho con voi. Làm sao làm thái tử làm gì nữa? Biết rằng nó địch thủ của cha mình, nó lấy con voi, nó qua, nó gửi qua, nó xâm lăng nước mình gỡ, mình chống đủ rồi. Remember, this is the competitor king, so he's gonna send the elephant, send him back to conquer his father's country. He knowing full well that he would give it away. Ông thái tử biết rõ như vậy, sẵn sàng cho con voi như thường. Let's go. Renunciation. Đó là xả. Ai làm được không? Anyone can do that. Anyone can do that. Okay. So the king hears about that. Ông vua cha ông nghe một cái, ông điên tiết rồi. He was so upset, as you can imagine. He called the crown prince. Called him and said, why did you do that? Gọi thái tử vào hỏi, tại sao mình đi? And he banished him. Đuổi ra khỏi nước. Okay. So, banish him from the country. So the crown prince went back home, looked his wife, and you know, honey, I'm no longer a crown prince. Nói báo cho vợ, về nhà báo cho vợ, nên là bây giờ cha đuổi nó, giờ không còn thái tử, giờ tôi phải đi, bị đuổi đi nè. The wife, cái vợ mới nói, tiếp đi theo với cha. So she says, I go with you. The crown prince asked the two sons, okay, hỏi hai đứa con. Giờ ta hết làm thái tử rồi, thôi tao bị đuổi đi rồi mày tính sao? So cái con nói, tụi con đi với cha. So it says, ask the two sons, it said, I'm no longer crown prince. I'm being banished from your grandfather's kingdom. Okay, what do you want to do? We follow you. Okay. He has that kind of blessings. Thấy phước lớn dễ sợ. Lúc mà tô cùng của mình, vợ vẫn theo, con vẫn theo. Tại vì vợ con đâu bị đuổi. You have to realize his wife and his two sons are not vanished. They can still live on and have a good life. Okay? And that's blessings. Agree? Cái đó không gọi là phước. Đồng ý không? Lúc mình mừng cùng thôi, cũng còn gì hết.
người ta vẫn trung thành với mình mới gọi là phước, đúng không? Cái đó tình yêu thiệt sự, that's true love, right? So they left. Họ bỏ đi, họ thất tha thất thiểu đi, không có ngựa, so the crown prince, ex-crown prince pull a cart along, and then the wife and loading the stuff and the children on pushing the back. And ông thái tử đẩy cái xe đi, kéo cái xe đi, còn vợ với con đẩy cái sau đi, chở đồ đi. Okay. And along the way trong dọc đường đi có người khác tới. So along the way the wife said, you know, honey, okay, as long as our family is together, I don't mind the hardship. Và vợ mới nói, thái tử, thiết tha nói này, chàng ơi chàng, trường phu ơi trường phu, khổ gì khổ, thiếp cũng không có mạng, chỉ mong mình thiếp sống được với trường phu, với gia đình mình là đã đủ rồi. All I want is to have a life with you and our family. We're together. Okay. Along the way, someone came along, a beggar came along. Trước khoảng đường gặp một người ăn xin tới xin. Guess what he begs for? Biết xin cái gì không? Xin 2 đứa con. Beg for 2 children. Right? Guess what happened? Without thinking. Nghĩ thái tử làm gì không? Thái tử cũ làm gì không? Lấy đi. Không suy nghĩ, không thèm hỏi vợ nữa. Lấy đi. Cho 2 đứa con. Okay. And of course, his wife broke down and said, "Oh my goodness, how could you?" Vợ điên lên. Khóc lóc, than van. Nhất định cho 2 đứa con. Okay. Beg him to reconsider, would not reconsider. Give away his 2 kids. Okay. Now the marriage is in jeopardy, isn't it? Bây giờ thấy cái tình vợ chồng bắt đầu nó bờ luận cùng, đúng không? Luckily for the ex-crown prince, may thay cho thái tử cũ, đi một chút xíu nữa, có người tới xin, có người khác tới xin. There's another beggar came along and what? Gave away his wife. Cuối cùng tới người khác tới xin, cho vợ luôn. That is renunciation, folks. Cái đó là xa đó quý vị. Làm nổi không? Can you do it? See if he can do it. Not the other. Yeah. You cannot control the other's attachment. You can control yourself. So giving away the 2 kids, that is a renunciation. There are 2 ways there, and I don't know if I have the right to give the kids because the kids have their own right also. So I don't know how to describe it. And back then, in those times, the father owns the sons. Kids are assets of the parents. Hồi xưa là cha mẹ, con cái là của cải của cha mẹ, thành có quyền cho. Okay, that's used to be the case, not anymore. Bây giờ khác rồi, thế giới văn minh là khác rồi. Okay. So you have to realize that even the only people the dearest people left to him in this world, he would give them away as well. That's renunciation. Thành cái xả này thái tử cho thấy rằng là cái người mình yêu thương nhất mình xả được, mình bỏ được. Dễ sợ không? Mới gọi là xả.
Cái xả là xả cái chấp trước của mình chứ không phải chấp của người ta nha. Người ta mình cái chuyện người ta mình không dính liên quan đến mình đó. Mình xả cái chấp trước của mình thôi. You only let go of your own attachments. That's how Shakyamuni Buddha cultivated renunciation. Từ trước của Phật tu cái xả như vậy đó. Okay. So what is renunciation? Thành về xả là gì? How do you get started? Làm sao tu cái pháp đó bây giờ? Renunciation, okay, is about renouncing what you are most attached to. Muốn tu xả là sao? Bắt đầu cách nào? Xả cái gì mình thích nhất, mình chấp trước nhất. Suddenly it's so quiet here when you im cái thích. That's why it's number 4. Vì vậy mới là thứ tư, nó khó không thể tưởng được. Mới muốn tới cái phần thứ tư là phải qua 1, 2, rồi 3 rồi tới thứ tư. Thứ tư mới khó. That's why it's number 4. It is so difficult to do. And you have to do it by looking at what your heaviest and most difficult thing that you are attached to. Most difficult things to let go. That's where you need to learn to let go. I have my disciple Vicky in San Jose. She sent me an email and said, "You know, my mother, my then mother, I'm very attached to her. And my nun mother, I'm very attached to her, and she's leaving me now. They're living together. She's leaving me to go to a temple for some temple business for some time, and she's not gone yet, but I miss her already. I can't take it. I can't take being apart from her." Nó nói là cái Vicky đệ tử tôi, nó nói là nó thương mẹ nó là sư cô Như Ngọc. Nó nói thầy phải giúp con thương mẹ con lắm, con ở với mẹ con mặc dù cãi lộn với nhau thôi chứ con mẹ con sắp đi ra ở riêng chùa một thời gian rồi, phải có đi chùa phải lo, chứ đi mà vì con là nhớ mẹ con không bỏ, nhớ mẹ quá rồi con chịu không nổi. I can't take it, please help me. Okay. That's the numero uno attachment. Cái đó là cái chất đức thứ nhất của cổ, của long nữ. You see Dragon Girl? That's your number one attachment. You have to learn to let go. That's my answer to you. Chẳng tôi trả lời đó, tôi thẳng đây trả lời thôi. Because recently I've been typing too much. I mean, too many emails, too many word processor files. Therefore, I'm simplifying and saying, just let go. Tôi trả lời luôn đó. Xả bà luôn. Drop your mother. Renounce your mother. Chặt mẹ đi. Hi. Yeah. Absolutely. Nếu mà chấp trước với Phật Pháp không, chặt luôn. What is not Buddhism, Danny? Tôi hỏi ngược lại, có gì không phải là Phật Pháp không? Is there anything that's not Buddhism? Có gì không phải là Phật Pháp không? Có gì không phải Phật Pháp? I'm asking you. Is there anything that's not Buddhism? You mean Catholicism? Công chúa giáo hả? That's Buddhism. Phật Pháp đó.
Phật giáo là cái gì? Country music, is it Buddhism? It's Buddhism. It is. Everything is Buddhism. Không có cái gì không phải là Phật pháp cái gì. Thành tôi chấp nó chặt. That's why I told him, go ahead, chop it off Buddhism. See how far you go. Everything is Buddhism. That's why you need to chop it off. The sooner you chop it off, the quicker you get there. Okay, I need to go. 3:30. 3:36. You know, I didn't make it very far today. Khổ ghê. 3:36. Không đi tới đâu hết. 37. So I need to go at 37. 3:36, right? Are we done yet? No, we're not done yet, by the way. Tôi nói trước quý vị, xin lỗi quý vị là tại vì chưa xong đó nha. Tại vì 3:36, I need to go back to this because I'm not done yet. I'm not done with this yet. Okay. But we need to stop here because I need to get going. Okay. Phổ hướng công đức. Transfers. May these merits and virtues adorn the Buddha's spirit, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below. May those who see and hear all bring forth a bodhi mind. And when this retribution body is done, be all born in land of utmost bliss. Thanks for coming. I hope you can stick around to look at with Paul and look at Paul, and you can. If not, it's okay. If those who stick around, the things you need to know. Again,